mặn mà em với anh, tay đàn trong tay vui hát ca, một ngày đẹp trời cùng bên nhau. Ha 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 ha. Hôm nay em vui như lá hoa, xuân sao trong nắng mai, một ngày ngọt ngào dành cho anh. Ha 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 ha. Ôi tình yêu cho anh một thiên đường, ôi tình yêu đưa anh vào hạnh phúc. Em và anh yêu thương và hy vọng, yêu nồng say bên nhau tình yêu ngất ngây. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Ha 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 ha. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Xuân này anh sẽ cưới em.
bỏ thời gian cách xa đợi chờ. Chiều sang nhà vang tiếng pháo cười, theo kiều hoa có đôi phù dê. Còn trong đời bạn bè dẫm tên, bạn ngoài xa đã xa thiệt rồi đâu còn. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, lũ bạn xa chắc không được mời. Đường trên trời đây đó bóng phương, đưa đầu nó giữa đêm vượt xuôi. Nhờ mây trời rồi mình đưa tin, rằng mùa xuân đã nên vợ chồng đôi mình. Mùa thu còn đó, mùa đông thì chưa sang. Mùa đông rồi quá mau, ngày vui đến gần như nhắc chơi vào xuân. Mùa xuân này ta sẽ có nhau, trong ngày vui áo em màu hồng. Màu hy vọng tô thắm áo anh, màu tình yêu ngắm trên đồng lúa. Màu huy hoàng dịu dàng quê hương, vào đầu xuân chứa trang chuyện tình đôi mình. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, bỏ thời gian cách xa đợi chờ. Chiều sang nhà vang tiếng pháo vui, theo kiều hoa có đôi phù dê. Còn trong đời bạn bè dẫm tên, bạn ngoài xa đã xa thiệt rồi đâu còn. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, lũ bạn xa chắc không được mời. Đường trên trời đây đó bóng phương, đưa đầu non giữa đêm vượt xuôi. Nhờ mây trời rồi mình đưa tin, rằng mùa xuân đã nên vợ chồng đôi mình. Mùa thu còn đó, mùa đông thì chưa sang. Tình dâng ngút ngàn. Tất cả quý vị đã đến để cùng chung vui trong buổi tiệc nhóm họ mừng hạnh phúc cho chú rể Quốc Thiện, sinh viên cùng cô dâu Nguyễn Như. Thanh Thúy sẽ có mặt cho ban nhạc mến gửi đến từ quý vị lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Và trong buổi tiệc hôm nay rất mong được quý vị đăng ký tham gia, chính những lời ca tiếng hát của quý vị sẽ góp thêm phần sinh động cho buổi tiệc tối hôm nay. Và để mở đầu chương trình văn nghệ, xin mời quý vị cùng thưởng thức tiếng hát của nam ca sĩ Vinh Sơn. Cho chủ nhà cũng cảm ơn tất cả quý vị chúng ta đã đến dự ngày cưới trong buổi tiệc ngày hôm nay, và chúc cho tất cả quý vị chúng ta có được một buổi tiệc thật là ngon miệng cùng với gia đình hai bên, và chúc cho tất cả quý vị chúng ta trong buổi tiệc ngày hôm nay thật là vui, thật là hạnh phúc ạ. Và để mở đầu một ca khúc đầu tiên, xin chúc cho tất cả quý vị một ca khúc được mang tên Vui trong ngày cưới của mình. Thank you.
từng âm thanh ruồn vang điều nhạc như hòa tan nhịp thao tiếng trong đi cháy miên man. Thoáng qua đây một người dáng thanh cao mỉm cười, nụ cười tươi xinh ánh son yêu kiều, tự như thiên thần quá mùi hương thơm ngàn hoa nhẹ bay vây áo em bay ngang qua. Chỉ mong sao một lần đứng bên em thật gần thì thầm bên tai tiếng yêu trong ngần. Này em gì kia, một người anh chưa biết tên em bấy lâu. Dù em không cho hỏi thăm thì xin em hãy cứ cho anh được đứng quanh đây nhìn. Này em là thiên sứ, dù rằng ta chỉ mới quen nhau mấy giây, cầm tay anh đi bước theo sàn đông vui như thế ta say điều vỗ tay trong bàn tay. Hãy cho anh biết tên nhé để anh nhớ đến em nhiều, dù cho là bao lâu vẫn sẽ mãi lưu tên nhau vào kỷ niệm để thêm nhiều lưu luyến phút giây này. Baby I love you, hãy cho anh biết tên nhé dù tên em nghe rất dài. Phải chăng là đêm nay bóng hút chóng trôi qua màu và tan đi thì anh gọi em mãi. Baby I love you. Từng âm thanh ruồn vang điều nhạc như hoa tan nhịp thao tiếng trong đi cháy miên man. Thoáng qua đây một người dáng thanh cao mỉm cười, nụ cười tươi xinh ánh son yêu kiều, tự như thiên thần quá mùi hương thơm ngàn hoa nhẹ bay vây áo em bay ngang qua. Chỉ mong sao một lần đứng bên em thật gần thì thầm bên tai tiếng yêu trong ngần. Này em gì kia, một người anh chưa biết tên em bấy lâu. Dù em không cho hỏi thăm thì xin em hãy cứ cho anh được đứng quanh đây nhìn. Này em là thiên sứ, dù rằng ta chỉ mới quen nhau mấy giây, cầm tay anh đi bước theo sàn đông vui như thế ta say điều vỗ tay trong bàn tay. Hãy cho anh biết tên nhé để anh nhớ đến em nhiều, dù cho là bao lâu vẫn sẽ mãi lưu tên nhau vào kỷ niệm để thêm nhiều lưu luyến phút giây này. Baby I love you, hãy cho anh biết tên nhé dù tên em nghe rất dài. Phải chăng là đêm nay bóng hút chóng trôi qua màu và tan đi thì anh gọi em mãi. Baby I love you, baby I love you, hãy cho anh biết tên nhé dù tên em nghe rất dài. Phải chăng là đêm nay bóng hút chóng trôi qua màu và tan đi thì anh gọi em mãi. Baby I love you. Chào dâng ngày mai, nhìn vầng trăng khuya treo lẳng lơ, ánh mắt em say trong mộng mơ, và tình đôi ta như muôn bài thơ, nghe hồn trẻ vơi, người yêu ơi, nào cùng vui lên lên.
nồng say tuyệt vời. Khúc ca nồng say tuyệt vời.
Yeah.
anh sẽ yêu mãi thôi, yêu em đồng say suốt đời. Anh number one đẹp trai dễ thương và con tim rất trung tình. Gặp nhau đêm nay mà dường như bao lâu tình yêu đôi ta đã trao. Mình yêu nhau đi đừng ngại chi em ơi, yêu anh nhé. Người anh yêu ơi, em có nghe trong tim bao tiếng yêu vang lên dành cho em đó. Người anh yêu ơi, mơ ước chỉ xa xôi, em biết không em ơi. I love you. Mãi thôi, yêu em nồng say suốt đời. Anh number one đẹp trai dễ thương và con tim rất trung tình. Gặp nhau đêm nay mà dường như bao lâu tình yêu đời ta đã trao. Mình yêu nhau đi đừng ngại chi em ơi, yêu anh nhé. Người anh yêu ơi,
đời vang lên tiếng cười. Hãy mang yêu thương chôn vùi đi nỗi đau buồn và cho nhau một tình yêu mới. Yêu nhau đi em, quên ngày tháng đang dần trôi. Vui lên đi em, tìm đường đó ta thành đôi. Yêu nhau đi em, xin đừng đắn đo bờ môi. Dù ngàn lần đời này anh chỉ muốn yêu mình em. Hãy yêu nhau đi khi mùa xuân bước quay về. Tay em trong tay anh cho tình yêu luôn nắm nồng. Hãy trao cho nhau trao nụ hôn phút ban đầu và yêu nhau thật nhiều em nhé. Hãy yêu nhau đi khi mùa xuân bước quay về. Tay em trong tay anh cho tình yêu luôn nắm nồng. Hãy trao cho nhau trao nụ hôn phút ban đầu và yêu nhau thật nhiều em nhé. Và yêu nhau thật nhiều em nhé. Cười lên cho đời vui nhé em. Hãy nắm lấy đôi tay, đôi chân cùng xoay, mình cùng nâng với ly rượu cay. Những cảm giác từ khi gặp nhau, ngắm nhìn em tự nhiên rất lâu. Ánh mắt ấy qua đây khiến cho anh bối rối, rồi nhận ra trái tim anh đã yêu. Nhẹ nhàng trong câu hát khẽ cất lên một lời, những tiếng yêu và tròn niềm khao khát. Anh muốn dành hết tất cả đêm này cho nhau. Hãy hát khúc ca đồng say trong vòng tay ta cùng đến đây. Cùng trong đi chơi cùng say bao sầu lo hãy cùng xóa đi. Hãy trao nhau nụ hôn ngọt ngào in dấu ngất ngây trong tình yêu đau nhé em. Thì thầm lời yêu em. Cười lên cho đời vui nhé em. Hãy nắm lấy đôi tay, đôi chân cùng xoay, mình cùng nâng với ly rượu cay. Những cảm giác từ khi gặp nhau, ngắm nhìn em tự nhiên rất lâu. Ánh mắt ấy qua đây khiến cho anh bối rối, rồi nhận ra trái tim anh đã yêu. Nhẹ nhàng trong câu hát khẽ cất lên một lời, những tiếng yêu và tròn niềm. Anh muốn dành hết tất cả đêm này cho nhau. Hãy hát khúc ca đồng say trong vòng tay ta cùng đến đây. Cùng trong đi chơi cùng say bao sầu lo hãy cùng xóa đi. Hãy trao nhau nụ hôn ngọt ngào in dấu ngất ngây trong tình yêu đau nhé em. Thì thầm là yêu em. Ngày ta cùng vút bay, hãy trao nhau nụ hôn ngọt ngào yêu dấu ngất ngây trong tình yêu đau nhé em. Thì thầm lời
Mà
xinh quá. Ôi sao mà chú rể thiệt là hiền, ông trời đã định ngày lành tháng tốt, kết dây tơ hồng duyên thắm bền lâu. Xóm dưới làng trên hân hoan như Tết, đôi trai tài gái thảo thật thà. Đây là cau trầu lợn quay sinh lễ, đây rượu thơm nồng ấm môi đẹp lòng. Nhạc vui hòa tiếng hát ca, kiều hoa rước dâu về nhà. Đẹp duyên đẹp mãi mãi sao, trăm năm đầu bạc vẫn còn bên nhau. Đám cưới nhà ai vui sao vui quá, đã đến rồi ước nguyện cả cuộc đời. Hữu duyên thắm tình về chung mái ấm, nên vợ nên chồng hạnh phúc trăm năm. Thiệt là hiền, ông trời đã định ngày lành tháng tốt, kết dây tơ hồng duyên thắm bền lâu. Xóm dưới làng trên hân hoan như Tết, đôi trai tài gái thảo thật thà. Đây là cau trầu lợn quay sinh lễ, đây rượu thơm nồng ấm môi đẹp lòng. Nhạc vui hòa tiếng hát ca, kiều hoa rước dâu về nhà. Đẹp duyên đẹp mãi mãi sao. Đây là tấm lòng thành kính của thân tộc thầy cha, mong thân tộc thầy gái vui lòng đón nhận. Ông tơ bà nguyệt xe duyên cho đôi vợ chồng trọn đời bên nhau. Cau trầu quả cưới đơn sơ, thiêng liêng duyên tình muôn vàn thủy chung. Ngày vui hai họ gần xa, chung cho hạnh phúc vợ chồng đẹp đôi. Chúc nhau nặng nghĩa phu thê, chúc nhau nồng ấm yêu thương. Mừng ngày thành hôn, có một người yêu mãi một người. Mừng ngày thành hôn, có nụ cười chia sẻ nụ cười. Mừng ngày thành hôn, có một người yêu mãi một người. Mừng ngày thành hôn, có nụ cười chia sẻ nụ cười. Ông tơ bà nguyệt xe duyên cho đôi vợ chồng trọn đời bên nhau. Cau trầu quả cưới đơn sơ, thiêng liêng duyên tình muôn vàn thủy chung. Ngày vui hai họ gần xa, chúc cho hạnh phúc vợ chồng đẹp đôi. Chúc nhau nặng nghĩa phu thê, chúc nhau như hiện được tên vợ chồng gì đó, bóng tơ hồng đi theo bạn. Tôi bây giờ nó đúng ra cũng chưa có tờ, nhưng mà bà nhìn thấy gì chứ, cao cao lên thôi, cao cao lên, dở dở lên như vậy.
Như này, em luôn vô cho trong xưa rồi. Cứ ghé xuống tới chứ, cứ ghé. Ờ, ok rồi. Rồi, tươi. Chưa? Thì không có lên đèn mà cũng có trình đèn rồi, xong cái thằng này để rồi. Xin phép cho cháu khích lễ gia tiên bằng phương thức nào? Xá là chú ơi, tranh như trước nữa đi. Dạ, xá bốn cái này. Biết không vậy? Xá là bắt đầu gặp xá chung hai xá. Thôi tạm tạm đi. Là đó là nhân vụ lớp tạm bên tập này các. Các này kia nhìn miếng ơi. Rồi hai cháu nhân vụ lớp tạm bên tập này không tám không mấy ngày. Sau giờ rước dâu về, ông bà chủ hôn bên trai có tổ chức buổi lễ tại trung gia, trân trọng kính mời thân tộc nhà gái vui lòng giờ góp sang bên ấy trước để dự lễ, sau là dự buổi tiệc thân vui trên gia đình chủ hôn bên trai, mong thân tộc nhà gái vui vẻ hạnh lại. Cái thứ việc chắc là vợ Thiện ơi. Rồi mời ông bà vợ chồng nữa thì nói người này nghe nghe người kia không nghe được. Bây giờ tôi đại diện trong nội là tôi sẽ chế cái đám ăn bái hai ngày ba ngày gì đó, con cháu nó muốn về này muốn về. Bây giờ công ngăn chuyện làm giờ đủ thứ công chuyện mình lại kéo dài thời gian mất ngày công. Xui này mất công, xui kia cũng đâu phải ăn không được đâu. Tôi sẽ đứng đại diện là tôi chế luôn. Xin phép lại công bố lễ do bắt đầu bắt đầu nhớ lên hả, chạy dặm lên ngàn năm hay vậy? Chuẩn bị dặm năm chạy đi nhiều ngàn năm nữa thì có mẹ dặm có đi mua này không? Ờ là giờ mơ mà đi dặm chứ mà hai bà mẹ đi hai bà đi hết. Sao nơi đầu
xóm. Tin vui đã lan nhanh khắp làng thôn. Bao trai gái con tim nghe làm sao? Ô trên quán đê đang rước dâu về làng. Nhiều người xa dòm nói úa xua, nghe không đâu vào đâu. Có linh đình hay dấu không linh đình, ta đến nâng ly mừng cho thắm tình làng quê. Kia thấp thoáng ven sông ghe đang neo vào bên, đây nghiêm túc diêm hai đang trên cành đầy sân. Tân làng với giai nhân đôi môi luôn cười tươi, ô chim cũng vui nghe rước dâu. Là chi? Bà cười tươi, bà thì chú mắt ra, xem như chưa từng xem. Xem thật lâu, xem thật kỹ. Cũng có cô dâu phù, cũng có chú rể phù, ai nấy trông vui mừng câu chúc lành bên duyên. Đông đưa pháo tân hôn nổ vang cầu chào dương. Cô dâu mắt Thank you.
Rồi cười lên, cười lên. Rồi mày gỗ vô ghế ơi. Rồi mời ông vợ bà vợ đi Thiện ơi. Đi sát vô Như, sát vô Như. Đi sát vô Như. Ờ. Mời lận ly. Như ơi, sẽ tới Như ơi, sẽ tới. Ừ, rồi nhìn trước đi cậu em ơi. Rồi hai bà vô miếng đi. Rồi hứa ông vợ vợ sát vô Út hai sát rồi. Sát lượt luôn Như. Ừ. Rồi sát cho hai sát Thiện ơi. Rồi đeo chú ghế đi em ơi. Chị đi cô dâu luôn đi chị. Xe mặt ga đây chị dẫn tôi ơi. Nghe thấy. Đứng sát vô. Đứng sát vô, đứng sát vô. Rồi chị dịnh vàng chú ghế lại, dịnh vàng có chú ghế lại. Đứng sát kìa chị ơi, đứng sát sát vô. Rồi, nhìn thẳng lên máy mẹ anh chị ơi. Rồi, cười lên. Rồi. Uống xong rồi mình đưa cho ai. Rồi, ừ, chị nghe nè, cười lên. Rồi. Rồi, đó, xuống đi mai. Đi chỉ thì được thôi đó. Đem đem nhau đi. Qua đây. Chúng tôi giống con hoài, con hoài, con kiểu. Rồi, đứng sát vô trái. Rồi, nhìn lại nè, em ơi, nhìn lên máy nè. Rồi, nó bỏ. Rồi,
Ok. Còn nghe đâu thì rồi, ok. Rồi nhìn cái máy này kia lên. Rồi. Đánh quay đi, đứng sát vô, đứng sát vô. Ủa, mẹ vô tiện không chị ba? Giơ tay cao cao lên, cho xấu rồi. Rồi vô anh Tiền ơi. Rồi đứng sát sát vô, đứng thích vô. Chú ơi, đứng xích vô, dạ rồi. Rồi nhìn lên máy giùm con mấy chú ơi. Rồi, cười lên nha. Ok. Rồi lên chay ơi, nè con ơi. Rồi dính lấy gỗ đi chị. Dính gỗ mấy chị. Rồi nhìn lên máy nè. Chị ơi nhìn ra chị ơi. Rồi cười lên. Rồi. Bạn bè em muốn con cá thì nó hơi ngon đến dưới này. Không thấy con còn con nữa mà. Em muốn bạn bè em muốn con cá. Con được không? Qua đây đi chú đại diện để cho nó chẳng chẳng là chú đại diện để nó lẻ lẻ nhìn nó chóng. Rồi ok, rồi nhìn lên chú ơi. Rồi rồi đứng sát rồi chú, đứng sát vô. Rồi ok, xin vô rồi. Rồi nhìn lên máy con chú ơi, cười lên. Hết rồi Thiện ơi, hết luôn. Nó đã. Nhìn lên máy mà cô ơi. Rồi cười lên nè. Kính thưa các vị đại diện các vùng sở tại, vì đồng bào đông cũng là con quay thương thân tộc thay họ kính thân. Nhưng chúng ta đã từng biết từ ngày xa xưa lâu ngày, chúng ta biết sống biết yêu biết tìm đến nhau sẽ có chuyện để nghỉ ngơi. Các sự bắt đầu kính họ được bao là cha mẹ ơn lên tìm về cha họ cô lên để họ nhà hàng khá lớn giờ mẹ lại tiến hành hôn thờ. Tôi không biết cha nên như thế từ lẽ khi đến nơi được sự đón tiếp nằm như gì mà ơn bà mẹ là chú thì để như vậy để tôi lẽ đã bị người ta là tốt đẹp. Vì mẹ lo thấy thôi thì đợi một ngày. Vậy sách có đâu dẫu rằng thế gái của bà khi thành không để nói là vui lên. Để chúng ta thân học hay họ hay ai cũng mong sao cho đôi thân quan thân nơi này sẽ là hai mái đầu thân kết thành thân chữ hai quả tiên đàn cộng chữ thủy chung. Theo những này thân học hay họ cũng gửi lời trân trọng khi ra những điều tốt thành tốt đẹp nhất và cũng là chúc phúc cho đôi thân quan thân nhân nhưng đây thờ quý vị nhân dân gia đình chú vân gửi lời xin trân trọng gửi đến quý cha mẹ chú con các cô bác bà con tất cả những người bạn bè trên trái gần xa xin chào mừng lại thời gian vô cùng em mời thế nào nhờ con bạn bè gia đình quá sâu dẻo cao lúc hẳn trong mối hợp cùng có cùng mở lũ ông chú bà chú như dòng trẻ tắm chúng tôi như trai gái chú tắm hiểu không và cùng những niềm thân quan ấy trong ngày đấy là những tấm chân tình cao cả mà quý vị đã hết lòng cố gắng cùng lễ hôm nay thay mặt cái niềm của em Quốc Hùng cũng là thay mặt cho dân tộc thay họ xin đạt lễ tri ân thì xin kính chúc quý cá nhân luôn được dồi dào sức khỏe mọi người đều có cuộc sống đầy đủ ấm no vui tươi an lành hạnh phúc hãy được tấn tài tấn lộc phát đạt giàu sang thịnh dưỡng an khang nhờ tình an ngàn niềm quý ý của quý vị qua khỏe già thành đạt.
chàng để thì có cụ dân cho con trai ở. Để làm cái lễ nhưng bây giờ thì nó có cải cách mới và hạn chế những cái lễ gì đó mà không cần thiết thì mình cũng không qua hết, cho nên bây giờ cái lễ nó không còn. Tôi thấy cái danh dự là vậy, không phải là đại diện mà không phải là tưởng thật bên nhà gái mà lấy danh dự là hội thì quen đây mình sống tới giờ thì tôi cũng chưa sửa đổi được, nhưng mà cháu ông thầy vẫn kêu tôi là chú rồi. Cho nên từ cái chỗ mà nếu mà cháu mà về được á, bên gia đình của em Hùng đó đặt vấn đề bữa nay em anh đẹp cho nó có cái tình thân nó gắn bó sâu hơn nữa, còn kêu chú thì từ từ sẽ tới. Cho nên anh cũng đừng mừng là mừng cái gì trước nay đó thì em cũng gặp cái vụ khó khăn, không ai thiếu không ai đủ được, nhưng mà em có dư về cái tình cảm đối đãi với sớm kiềm anh gửi gắm cho em như thế đó là để em chia sẻ kinh nghiệm sống cho con, chứ không phải là dâu nữa. Bây giờ cái xã hội bây giờ ghẻ con dâu như là con gái, cho nên anh đã mừng anh phải lãnh cái trách nhiệm tiếp với bên đàn gái. Lý do anh nói sao lãnh trách nhiệm tiếp là bây giờ không phải nói là trẻ, còn trẻ quá, mà phải nói là cũng quá nhỏ. Tiếp tục bồi dưỡng chia sẻ kinh nghiệm sống. Còn riêng á, ngay từ bây giờ tôi sẽ có thêm một đứa cháu nội nữa, nhưng mà trách nhiệm của cháu nội hiện tình bây giờ nó nặng hơn. Người ta có những cái câu người ta nói mà ta nói là dạy con từ thở còn thơ, dạy vợ lúc mang sơ mới về. Mặc dù hình là người Việt Nam cùng chung ngôn ngữ, nhưng mà lối sinh hoạt của hai gia đình nó đều khác nhau. Bây giờ ông nội đặt ví dụ như con như thế này, ở gia đình mình ở bên đây bên có một lò canh chua, nội ví dụ cho nó dễ hiểu hơn, dân vào gia đình mình thành một đứa vợ hiền vô hảo, ông nội xin yêu cầu cháu sẽ thực hiện cho có cái đó trước khi dứt lại thì cầu chúc cho thân học bên nội và bên bên ngoại đàn trai đàn gái hưởng phúc cũng như xin hạnh. Dạ có những là ngại lắm, nhưng là cái phố có thể sau đây thì tắm thì nó có này cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chú rượu nồng, mình mừng cô dâu chú rể thương nhau chúc họ hạnh phúc nè. Ta cùng nâng ly một hai ba vô, mời bạn nâng ly ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng ba con ơi, ta chúc hai họ thêm thơ. Một, hai, ba, yo. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Rồi vui luôn nha bà con ơi, nâng ly lên nè, vui cùng cô dâu chú rể mới nè.
Ok, 1, 2, 3, vô. Uống vui vẻ nha, uống say mà không được xỉn nha, nhớ đó nha. Ok. Cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng, mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một hai ba vô, mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng ba con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Một, hai, ba, vô. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đề bờ. Mừng người ta vui, lòng mình cũng vui. Chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Vui luôn nha. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, sớm có cháu đề bầu. Mừng người ta vui, lòng mình cũng vui. Chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Rồi vui luôn nha bà con ơi. Vô nè, 1, 2, 3, vô. Một lần yêu, khi biết yêu mơ mộng thật nhiều, mơ người yêu thủy chung, mơ tình duyên mặn nồng, trọn đời say ngẫu trăm năm bên lâu. Trong giấc mơ anh là hoàng tử, anh đến bên em thật tuyệt vời. Anh nhìn em thiết tha, em nhìn anh hiền hòa, nụ cười say đắm như du hồn anh, mộng vàng đắm say. Người yêu của em không cần giàu sang, người yêu của em đứng đắn đàng hoàng. Người yêu của em yêu chỉ mình em, không bay bướm là lời, không như anh chiều trôi lời chót lưỡi đầu môi. Em ở đâu anh tìm chẳng ra, trong đám đông những người thật thà. Em người anh mến thương, anh là ngôi thần tượng, trọn đời anh chỉ yêu em mà thôi, hoàng tử của em. Lần yêu, khi biết yêu mơ mộng thật nhiều, mơ người yêu thủy chung, mơ tình duyên mặn nồng, trọn đời say ngẫu trăm năm bên lâu. Trong giấc mơ anh là hoàng tử, anh đến bên em thật tuyệt vời. Anh nhìn em thiết tha, em nhìn anh hiền hòa, nụ cười say đắm như du hồn anh, mộng vàng đắm say. Người yêu của em không cần giàu sang, người yêu của em đứng đắn đàng hoàng. Người yêu của em yêu chỉ mình em, không bay bướm là lời, không như anh chiều trôi lời chót lưỡi đầu môi. Em ở đâu anh tìm chẳng ra, trong đám đông những người thật thà. Em người anh mến thương, anh là ngôi thần tượng, trọn đời anh chỉ yêu em mà thôi, hoàng tử của em. Người yêu của em không cần giàu sang, người yêu của em đứng đắn đàng hoàng. Người yêu của em yêu chỉ mình em,
không bay bướm là lời, không như áng chiều trôi, lời chót lưỡi đầu môi. Em ở đâu anh tìm chẳng ra, trong đám đông những người thật thà. Em người anh mến thương, anh là ngôi thần tượng, trọn đời anh chỉ yêu em mà thôi, hoàng tử của em. Em người anh mến thương, anh là ngôi thần tượng, trọn đời anh chỉ yêu em mà thôi, hoàng tử của em. Thân thí xin thay mặt cho ban tổ chức tiệc cưới xin kính gửi đến quan viên hai họ cùng những vị khách quý lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Kính thưa quý vị, sau thời gian tìm hiểu yêu thương, các bạn trẻ đã tìm được một nửa còn lại của chính mình. Và cho đến ngày hôm nay, được sự tác hợp của hai bên gia đình cùng sự kết nối của ông Tơ bà Nguyệt, hai bạn quyết định sống bên nhau đến tuổi bạc đầu và cùng nhau xây dựng cho mình một mái ấm gia đình hạnh phúc. Và hôm nay là ngày 25 tháng 11 năm 2018, nhằm ngày 19 tháng 10 năm Mậu Tuất. Hai gia đình chọn ngày hôm nay là ngày lành tháng tốt để tổ chức hôn lễ cho con của mình. Kính thưa quý vị, tình yêu thương của cha mẹ không sao đong đếm được và không thể nói hết bằng lời. Công dưỡng dục ví bằng trời biển, nghĩa sinh thành cao tựa Thái Sơn. Chính vì thế mà ngay sau đây chúng tôi sẽ trân trọng giới thiệu đến quý vị đại diện chủ hôn của hai bên gia đình. Đầu tiên, về phía họ nhà trai, chúng tôi xin trân trọng kính mời ông Nguyễn Quốc Hùng và bà Lê Thị Đào là song thân của chú rể cùng bước lên sân khấu. Thank you.
nào trong ngày hôm lễ hôm nay ạ? Và xin được vị cho một tràng pháo tay thật to và thật dài. Những tràng pháo tay của vị được kéo dài bao lâu thì nụ hôn chú rể trao cho cô dâu càng sâu đến đấy ạ. Pháo tay thật to và thật dài nữa quý vị ơi, khoảng 15 phút thôi ạ. Mời Đỗ Uyên Ương trở về bàn tiệc để cùng chung vui và nhận những lời chúc phúc từ quý vị khách kính mến. Trai tài gái sắc, đám cưới thiệt là vui ghê.